Good afternoon, everyone. Welcome. My name is Grace Davina, and I am the Community Development and Partner Success Manager at Linux Professional Institute. For those of you new to Linux Professional Institute, we are the global certification standard and career support organization for open source professionals. With more than 200,000 certification holders, we are the world's first and largest vendor neutral Linux and open source certification body. We have certified professionals in over 180 countries, delivered exams in multiple languages, and have hundreds of training partners. Thank you for joining us at today's webinar, Penetration Testing Using Kali Linux. This webinar will provide a deep dive into penetration testing using Kali Linux. We are thrilled to have Mr. Dang Xiu Nguyen, cybersecurity lecturer from SmartPro, to lead this webinar and walk us through pen test user account exploitation, pen test vulnerabilities and malware, and pen test network infrastructure. During the webinar, we are encouraging questions. Feel free to ask your questions using the Q&A or the chat box at the bottom of your screen. The team will keep track and facilitate throughout the webinar. Please also note that in the chat box, you are able to switch between chatting with panelists only or choosing to chat with everyone. This webinar will be recorded and the recording and slides will be sent out to everyone later this week. Thank you and have a wonderful webinar. At this time, I will hand it over to Mr. Phat Vuong from OSPC Inc., LPIC Vietnam, LPI's Platinum Channel Partner. Hello and welcome, Phat. Good afternoon, everyone. So I will start speaking in Vietnamese so you can keep track on what I'm saying. Thì xin chào tất cả mọi người, thì mình là Phát, hiện tại đang là đại diện của LPI ở Việt Nam với danh nghĩa là đối tác kênh của LPI. Thì ý tưởng về một công ty đem về bài thi LPIC về Việt Nam được hình thành từ năm 2019 khi OSPC là công ty mẹ của LPIC Việt Nam đã ký kết hợp đồng hợp tác cùng LPI với mục đích giúp mọi người từ các ngành nghề khác nhau bắt đầu hoặc phát triển sự nghiệp công nghệ thông tin của mình bằng cách sử dụng và lặp đi lặp lại nhiều hơn về cái nguồn mở. Và OSPC là một công ty chuyên về mã nguồn mở được thành lập vào năm 2006. Thì năm 2006 công ty đã giới thiệu tầm quan trọng của bảo mật nguồn mở và quản trị rủi ro tuân thủ, cung cấp các giải pháp quản lý nguồn mở và dịch vụ tư vấn lần đầu tiên tại Hàn Quốc. Công ty cũng đã tự khẳng định vị trí của mình như một doanh nghiệp đi đầu trong ngành công nghiệp mã nguồn mở tại Hàn Quốc thông qua các hoạt động đa dạng như là xuất bản hướng dẫn quản trị mã nguồn mở, tổ chức các hội nghị mã nguồn mở toàn cầu. Và vào tháng 8 năm 2019, công ty đã ký kết và trở thành kênh hợp tác chính thức với LPI và đang nỗ lực tăng cường khả năng về công nghệ mã nguồn mở ở Hàn Quốc và Việt Nam. Hiện tại thì OSPC đang xúc tiến các dự án khác nhau như là nội địa hóa các kỳ thi lấy chứng chỉ thành tiếng Việt và có thể là tiếng Hàn trong tương lai, và xuất bản các giáo trình thi tiếng Hàn và tiếng Việt, mở rộng các doanh nghiệp và ưu đãi tuyển dụng cho những học viên có chứng chỉ, và mở rộng hợp tác với các tổ chức giáo dục như là trường học với lại các cơ sở đào tạo và cũng như là những công ty để họ có khả năng họ thuê nhân công. Và bên cạnh đó thì cũng để giúp cho mọi người có thể có khả năng để thi cái kỳ thi này, thì phía OSBC cũng có những cái khuyến mãi dành cho những học viên như là giảm phí đăng ký dự thi chứng chỉ nguồn mở và hợp tác tuyển dụng với các công ty cũng như là bản địa hóa cái nội dung bài thi. Và ngày hôm nay thì bên phía LPIC được vinh dự có sự đồng hành từ đối tác đào tạo chính thức của LPI là SmartPro, là tập hợp của những nhân sự có tâm huyết trong lĩnh vực tư vấn, đào tạo, giải pháp và với tầm nhìn và định hướng công nghệ theo xu hướng mới, mạnh mẽ về chiều sâu và đa dạng về chiều rộng. Đội ngũ cố vấn chuyên gia trong và ngoài nước giàu kinh nghiệm, nhiệt huyết, có trình độ chuyên môn cao ở đa dạng các lĩnh vực công nghệ thông tin và quản trị doanh nghiệp. Cùng với đó là sự xuất hiện của thầy Nguyễn Siêu Đẳng là giảng viên của Smart Pro cũng như là diễn giả chính của ngày hôm nay. Và để tiếp tục chương trình thì xin trân trọng mời đại diện của Smart Pro là chị Hảo sẽ tiếp tục buổi hội thảo ngày hôm nay, và xin mời chị.
Xin lỗi mọi người nhưng mà chị Hảo ơi, chị quên bật mic hay sao vậy nên là bên em không có nghe được hả? Sorry mọi người đã nghe rõ chưa ạ? Rồi bây giờ nghe được. Sự cố một kỹ thuật một chút xíu ha. Bắt lại cái slide đầu. Chị Hảo Chắc là mình đi slide giúp em ạ. Rồi thì chắc là nãy do một số cái lỗi kỹ thuật cho nên là mọi người không có nghe rõ những cái lời giới thiệu từ Smart Pro ha. Chắc là mình sẽ brief nhanh thôi. Thì Smart Pro là đối tác đào tạo, tư vấn và cung cấp giải pháp về công nghệ thông tin. Thì tính đến thời điểm hiện tại thì Smart Pro mình cũng đã có được hơn 7 năm thành lập và phát triển. Smart Pro là đối tác đào tạo ủy quyền của một số những cái hãng công nghệ như mọi người có thể thấy ở trên màn hình. Ví dụ như là về đối tác của EPI là đào tạo về trung tâm dữ liệu, Oracle là về cơ sở dữ liệu, và một số những cái hãng bảo mật có tiếng ví dụ như là EC Counsel hoặc là CompTIA. Đó. Đến năm 2020 thì vừa rồi mình là trở thành vinh dự là đối tác đào tạo của LPI tại Việt Nam, và cũng lần đầu tiên được phối hợp với lại OSBC để tổ chức cái hội thảo này, và hy vọng là mọi người sẽ có được những cái thông tin rất là hữu ích từ cái buổi hội thảo ngày hôm nay. Các chương trình đào tạo của Smart Pro thì bên mình cũng phát triển rất là đa dạng, có thể đào tạo theo lộ trình của những cái hãng công nghệ như giới thiệu ở trên, hoặc là có những cái chương trình mình đào tạo on demand, tức nghĩa là đào tạo theo nhu cầu của doanh nghiệp. Ví dụ như cập nhật nhất hiện nay là về xu hướng về chuyển đổi số, hoặc là về quản trị dịch vụ công nghệ thông tin, hoặc là về DevOps, về lập trình, các cái chương trình đào tạo về phân tích dữ liệu. Ngoài ra thì Smart Pro mình cũng xây dựng được những cái hệ thống đào tạo gọi là e-learning, tức nghĩa là đào tạo trực tuyến với đa dạng những cái gói học. Mình có thể là live class trực tuyến cùng với giảng viên, hoặc là qua cái hình thức học là về video training. Thời gian thì cũng rất là linh động, hoặc là mọi người có thể sử dụng những cái bộ lab mà trên hệ thống lab của Smart Pro với nhiều cái ưu điểm là mình có thể đăng nhập vào hệ thống để mình có thể sử dụng những cái bộ lab thực hành practice phù hợp với những cái chương trình đào tạo mà người lựa chọn. Sau khi mà mọi người học xong các cái chương trình đào tạo tại Smart Pro thì mọi người có thể trải nghiệm cái dịch vụ thi chứng chỉ quốc tế thông qua một số những cái trung tâm khảo thí mà Smart Pro được ủy quyền, ví dụ như là Pearson VUE hoặc là PSI và một số những cái trung tâm khảo thí khác. Đây là cái mảng mà giải pháp thì những năm gần đây mà Max Pro cũng mới vừa cung cấp cái dịch vụ này, thì cũng đa dạng các cái giải pháp về mặt tư vấn về ERP, hoặc là những cái giải pháp về quản trị dịch vụ công nghệ thông tin, hoặc là về bảo mật, hoặc là giám sát hệ thống công nghệ thông tin. Chắc là mình cũng sẽ lướt qua rất là nhanh những cái phần này về giới thiệu về Smart Pro để cho mọi người có thể thấy những cái hình ảnh không gian lớp học tại Smart Pro, rồi mình cũng được đầy đủ các cái cơ sở vật chất facility. Thì hy vọng là một ngày gần đây nhất sẽ được chào đón tất cả những cái học viên hoặc là những cái anh chị mà đang tham dự cái hội thảo trực tuyến ngày hôm nay, được đón tiếp mọi người tại văn phòng Smart Pro. Thì Smart Pro có địa chỉ cơ sở chính là tại lầu 6, tòa nhà Thiên Sơn, số 5 Nguyễn Gia Thiều, phường 6, quận 3. Còn ở tại Hà Nội thì văn phòng là ở địa chỉ là ở 210 Đội Cấn, Ba Đình, Hà Nội. Đây là một số những cái khách hàng của Smart Pro mà trải qua một số những cái thời gian hình thành và phát triển, thì mình cũng có rất là tệp khách hàng cũng rất là đa dạng.
Thì để chắc không làm mất thời gian của mọi người nữa thì mình có thể bắt đầu vào cái phần chính của thầy Nguyễn Siêu Đẳng là LBI mà Register Instructor tại Việt Nam. Tuy nhiên thì mình cũng sẽ public một số những cái thông tin về những cái phần quà tặng sau khi kết thúc cái buổi hội thảo ngày hôm nay. Thì tất cả những cái khách mời tham dự webinar các bạn sẽ được bên SmartRoll gửi tặng là một cái voucher discount 15% cho tất cả các khóa học khi các bạn đăng ký tại SmartRoll. Ngoài ra thì đối với một số những cái câu hỏi mà hay sau khi trong cái quá trình mà mọi người thảo luận á, thì giảng viên cũng sẽ lựa chọn ra một số những cái câu hỏi hay và hấp dẫn để sẽ trao cái phần quà tặng này. Thì là được 5 cái voucher là giảm giá lệ phí thi LBI 15%, rồi được 2 cái voucher cashback khóa học 5 triệu và 3 voucher cashback khóa học 3 triệu tại SmartRoll. Chắc là mình sẽ bắt đầu cái webinar ngày hôm nay thầy Đẳng ha. Xin cảm ơn sự lắng nghe của mọi người ạ. Hi everyone. Chào mọi người. Thì bây giờ mình sẽ bắt đầu tiến hành cái buổi webinar về cái buổi hôm nay, đó chính là cái phần ben test với cái hệ điều hành Kali Linux ha. Hình như chưa thấy đúng không? Dạ, xin chào các bạn, chào các anh chị. Bây giờ mình sẽ tiến hành cái phần nội dung chính, đó là cái phần ben test, đó là penetration testing, sử dụng cái hệ điều hành Kali Linux. Và một số cái kênh mà để cho các anh chị có thể là theo dõi và cũng có thể là dùng để mình tra cứu sau này. Phần thứ nhất đó là mình có kênh YouTube, mình có các anh chị có thể truy cập với cái tên của mình, đó là Đặng Nguyễn Siêu, đúng cái tên này luôn. Trên kênh YouTube thì các anh chị sẽ thấy được cái kênh của mình với những cái bài liên quan về cái nội dung này. Rồi kế tiếp đó là cái phần Linux của chúng ta sẽ trao đổi, đó là liên quan về cái Kali Linux, là một cái hệ điều hành song song với cái hệ điều hành của Red Hat. Ví dụ như mới gần đây nhất thì các anh chị lên trên cái trang CentOS, tức là một cái free distro của cái Red Hat. Thì cái phiên bản mà CentOS 8 bây giờ nó không phát triển nữa, mà nó CentOS 8 Stream, như là một cái bản mà để mà dùng cho người dùng có thể thử nghiệm với cái nền tảng của cái thằng Red Hat Linux system này. Và cái phiên bản đó là nó khá là thú vị, đó là cho người dùng có thể là triển khai những cái hệ thống server rất là hữu hiệu. Rồi tuy nhiên là một cái dòng khác nữa, đó là người dùng có thể sử dụng cái dòng Debian. Thì trong khi đó Kali Linux là phát triển từ dòng Debian và Ubuntu. Thì chúng ta đi về cái hướng pentest. Thì giờ nói sơ qua đó là tại sao chúng ta lại đề cao về pentest trong thời gian gần đây. Thì ví dụ như các bạn và các anh chị ở đây cũng biết, đó là hệ thống của chúng ta cần có hai đội nha, tạm thời hai đội, nhưng tuy nhiên là người ta gọi là cái cuộc chiến, tức là những cuộc chiến. Thì một cuộc chiến đó là về bảo mật, defensive, và một cuộc chiến là offensive. Thì cuộc chiến của bên bảo mật có nghĩa là người ta sẽ cố gắng xây dựng cái hệ thống bảo mật, nhưng tuy nhiên thì theo thời gian nó cũng sẽ có những cái điểm yếu và những cái lỗ hổng của một cái hệ thống. Thì để mà làm sao để phát hiện được những lỗ hổng đó, thì rõ ràng là nếu mà chúng ta không biết về cái điểm yếu và lỗ hổng của hệ thống thì thông thường chúng ta sẽ xây dựng cái hệ thống bảo mật nó không có phù hợp với cái nhu cầu của doanh nghiệp. Và theo thời gian thì chúng ta cũng không có cải tiến, hoặc là chúng ta vẫn cứ để duy trì như vậy, thì cái lỗ hổng nó ngày càng nghiêm trọng và hacker có thể nó khai thác cái hệ thống ta rất là dễ dàng.
Đó là lý do tại sao người ta có một cái team và một cái đội để mà chuyên để pentest và để kiểm thử cái quá trình xâm nhập, thì để phát hiện ra lỗ hổng của cái hệ thống của mình nằm ở đâu và tìm cách để mà khắc phục nó hoặc là cải tiến cái quá trình bảo mật cho cái hệ thống của mình. Thì đó là cái lý do về phần pentest. Và chúng ta biết trong thời gian qua đó là Kali Linux là một trong những cái phiên bản mà phát triển sau này, tức là tiếp tục phát triển từ cái nền tảng trước đó, đó là Bedrock. Và Kali Linux thì nó phổ biến với những cái công cụ khá là hay để giúp cho người dùng có thể là phát hiện ra những cái lỗ hổng zero day attack, hay là những cái lỗ hổng về ứng dụng của người dùng vân vân, hoặc là web, hay là về những cái hạ tầng mạng nữa. Cho nên đó là lý do tại sao mình giới thiệu ở đây chúng ta hôm nay với cái session này chúng ta cô động với 3 cái nội dung chính. Nội dung số 1 đó là chúng ta sẽ tập trung cho cái phần pentest và khai thác ở mức tài khoản người dùng. Thì khi mà một cái người dùng mà đăng nhập vào trong hệ thống thì chắc chắn rằng họ phải sử dụng một cái tài khoản, và tài khoản người dùng này về thời gian thì nếu mà không có sự thay đổi thì cái mật khẩu nó khá đơn giản. Mật khẩu này có thể là mật khẩu của những cái ứng dụng thông qua Facebook hay là Gmail, hoặc là hệ điều hành của chúng ta cũng vậy. Thì khi mà hacker có thể khai thác xong cái tài khoản, nghĩa là gần như hacker nó đã có một cái bước là nó truy cập được vào trong hệ thống của người dùng. Rồi, và khi mà truy cập vào hệ thống người dùng thì hacker hoàn toàn có thể là lây nhiễm những cái mã độc, hoặc là có thể dùng những cái giao thức mà để cho kết nối vào trong hệ thống để điều khiển hệ thống. Rồi cái phần thứ hai chúng ta sẽ nói về pentest đối với cái phần điểm yếu của một cái hệ thống, và cụ thể đó là những hệ điều hành. Và trong cái giới hạn của chương trình thì chúng ta thấy người dùng mình đa phần đó là sử dụng cái hệ điều hành Windows, cho nên là chúng ta sẽ pentest với những cái lỗ hổng của hệ điều hành Windows và lây nhiễm cái malware ha. Rồi cái nội dung thứ ba chúng ta sẽ nói về pentest cái hạ tầng mạng. Thì trong cái chương trình thì chúng ta sẽ nói về cái hạ tầng mạng phổ biến, đó là có router, có switch. Rồi ngày nay thì có thêm một số gateway của hệ thống IoT ví dụ vậy. Thì người ta cũng để lại những cái điểm yếu đó. Thì chúng ta phải thực hiện, chúng ta pentest một cái hạ tầng để chúng ta chỉ ra những cái điểm yếu để giúp cho doanh nghiệp có khả năng khắc phục. Rồi, vậy thì chúng ta đi vào cái nội dung trọng tâm. Mình sẽ giới thiệu đó là cái hệ điều hành Kali đây đó. Thì các anh chị có thể là lên trên trang web đó là kali.org. Dĩ nhiên là nó có nhiều cái distro, nhiều distribution của cái hệ điều hành để pentest. Ví dụ chúng ta có thể tìm ra là Barrett. Barrett cũng là một trong những cái hệ điều hành thường dùng cho cái phần pentest này. Thì ở trong này mình dùng chính đó là cái phần Kali, cho nên các anh chị nào mà quen với những cái hệ điều hành khác thì hoàn toàn có thể dùng được. Rồi bây giờ ở đây thì chúng ta lên trên trang gốc của hãng, chúng ta có thể download ở đây cái hãng Kali này, lấy ví dụ ha. Các anh chị vô kali.org. Việc đầu tiên đó là chúng ta vô trong cái trang này, chúng ta hoàn toàn có thể download cái này miễn phí. Và phiên bản bây giờ hiện tại đó là 2020.4, phiên bản mới nhất ha. Rồi, phiên bản này ra vào ngày 18 tháng 11 năm 2020. Và mình download thì nó có thể là các anh chị nếu mà ai quen thì có thể là download cái file ISO về để mình cài, biết cài đặt hệ điều hành lên đó ha. Còn nếu mà chúng ta không dùng để mà cài, nghĩa là cài từ đầu, thì các anh chị có thể là lên trên này chúng ta download một cái bản, đó là cái bản ảo hóa. Bản này chạy trên nền tảng ảo hóa VMware hoặc là VirtualBox. Thì trong trường hợp này, ví dụ các anh chị mà chạy trên cái nền tảng mà 64 bit thì các anh chị có thể vô đây với đường link này để các anh chị download. Rồi, và khi download về thì cái image này nó đã build sẵn rồi, cho nên là các anh chị sẽ có được một cái máy chạy, tức là bung ra chạy trên nền tảng của VMware. Ví dụ mình download cái phiên bản là 64 bit này, về mình giải nén, ví dụ này cái kích thước này mình giải nén ra thì nó ra thành cái máy ảo. Đó, máy ảo như thế này.
Thì với tài khoản mà để đăng nhập đó là các anh chị vô là sẽ là Kali đó, ví dụ như trên trang gốc của nó có như vậy. Thì khi mà các anh chị đăng nhập vô xong thì các anh chị có thể hoàn toàn có thể thay chỉnh cái tài khoản, ví dụ mình chuyển sang cái user root để mình toàn quyền đó, ví dụ vậy. Thì khi mình vô bằng cái user root này có nghĩa là anh chị phải biết change cái quyền nó để mà login bằng cái tài khoản của user root. Thì khi đó ở comment này nó sẽ xuất hiện rất là root như thế này đó, user mình đăng nhập là root ha, tên máy là Kali đó. Và cái giao diện của nó thì nó ở trên này là user. Hồi xưa cái phiên bản 2020.3 phiên bản cũ á, thì nó nằm ở cùng một dòng, nhưng tuy nhiên giờ nó cái dấu thăng này nè, nghĩa là dấu mà bắt đầu khởi động lệnh, ví dụ mình nhập cái lệnh gì đó vô thì nó sẽ nằm ở bên dưới này. Cho nên thông thường ví dụ như sau khi mình download về, việc đầu tiên đó chúng ta sẽ thường hay dùng cái lệnh đó là apt update rồi chúng ta có thể chọn upgrade cùng luôn ha, trả lời yes, nghĩa là để chúng ta update lên phiên bản mới nhất và cũng như cập nhật những cái gói mới nhất của hệ thống. Rồi sau đó là các anh chị có thể là tìm thử ở trên này một số cái ứng dụng mà có liên quan về pentest đến đây. Ví dụ phần đầu tiên đó, chúng ta thấy là có nội dung đó là gathering information, có nghĩa là thu thập thông tin ha. Rồi vậy thì đó là tổng quan của cái hệ thống này. Rồi vậy mình đi phần tiếp theo, đó là đi song hành với nó. Như nãy mình nói pentest thì pentest nó sẽ có một số cái khái niệm, nhưng tuy nhiên là hồi nãy là mình giới thiệu cái này nó đi chung với cuốn sách. Ví dụ các anh chị có thể là tìm vào cái cuốn sách đó là Mastering Kali Linux for Pentesting cái cuốn sách này đấy, cuốn sách này ha, Mastering Kali Linux for Advanced Penetration Testing. Mình hoàn toàn có thể tìm thấy trên internet, nó miễn phí luôn. Và khi mình dùng cuốn sách đó thì để phục vụ cho quá trình để mình làm pentest như nãy mình nói đó, cái nhu cầu thực tế ở trong doanh nghiệp của mình. Và dĩ nhiên là cái Linux nó ngày nay nó phổ biến, có nghĩa là nó trên mọi hệ thống đều sử dụng Linux, và đi song hành nó cái phần pentest của chúng ta cũng là một cái nội dung chính để mà vì sao các anh chị phải dùng Linux. Rồi kế tiếp đó là các anh chị biết đó là trong đội ngũ của một công ty của chúng ta cũng phải có một cái đội ngũ để mà chuyên tìm hiểu để khai thác xem hệ thống ta có những lỗ hổng gì hay không. Thì đó là những cái nội dung trọng tâm. Rồi bây giờ đi tiếp đó là chúng ta thấy vậy, thế thì khi mà pentest thì cái delivery phase của nó cụ thể như thế nào? Thì bước đầu tiên đó là các anh chị thấy đó là thu thập thông tin. Như nãy mình có kể cho các anh chị ở trên cái giao diện đó, nó có cái chỗ đó là thu thập thông tin, nó gọi là recognition. Và đi kèm với nó thì nó sẽ có một số công cụ. Ví dụ công cụ đầu tiên đó là những công cụ mà để giúp cho các anh chị thu thập ở dạng không có trực tiếp, nó gọi là passive. Thì anh chị thu thập thông qua những cái hệ thống, có thể là từ domain hoặc là những cái thông tin của doanh nghiệp của mình. Rồi còn nếu mà active thì là anh chị thu thập trực tiếp vào cái đối tượng nào đó trong hệ thống của mình. Rồi thậm chí là chúng ta có thể là biết cụ thể cái công cụ như là Nmap hay là một số công cụ Superscan rồi vân. Thì những công cụ này nó sẽ scan trực tiếp vào trong cái hệ thống của mình để biết xem là cái hệ thống đó nó có những cái thông tin gì, và có thể enumeration để liệt kê ra những cái thông tin chi tiết về cái target mà mình muốn khai thác. Và song song với nó thì sang cái bước thứ hai. Cái bước thứ hai đó là chúng ta sẽ nói về cái trong FP này ha. Bước thứ hai đó là người ta sau khi đã có được thông tin rồi thì cái đội mà offensive đó họ sẽ thực hiện exploit, có nghĩa là tiến hành khai thác thử. Có nghĩa là nếu như một cái hệ thống bên ngoài thông thường là họ sẽ xây dựng những cái mà để fix cái lỗi thôi đó. Ví dụ đội bảo mật thì thông thường cái đội mà defensive á, thì họ không có làm mấy bước này, họ xây dựng cái hệ thống để bảo mật cái
hạ tầng mạng, rồi bảo mật cái dịch vụ mạng, bảo mật hệ điều hành, vân vân. Nhưng tuy nhiên thì chúng ta khi mà chúng ta xây dựng cái đội mà để thực hiện khai thác này, thì cái đội này nó sẽ thực hiện, nó kiểm thử vào trong cái hệ thống của ta với những cái thông tin thu thập được ở phía trước, kể cả những thông tin đó có thể là để lại những cái điểm yếu, ví dụ vậy. Thì lúc này cái bước mà họ khai thác vào trong hệ thống vậy chứng tỏ là cái hệ thống của chúng ta thực sự rất là nguy hiểm. Rồi, và hơn nữa đó là nếu mà hệ thống của chúng ta mà bộc lộ những điểm yếu nguy hiểm thì họ có thể là thực hiện cái phần box exploit này. Thì với cái phần mà box exploit thì họ tiến hành họ để lại những dấu vết, nó gọi là persistent, nghĩa là để lại mở trojan trong hệ thống của mình, hoặc là họ tiến hành họ khai thác trực tiếp vào cái mục tiêu đó luôn ngay ở thời điểm mà khai thác cái hệ thống ở bước trước ha, và họ tìm cách họ lấy được đầy đủ các thông tin và họ report lại cho doanh nghiệp. Vậy thì tương tự như thế thì hacker bên ngoài họ cũng sẽ làm những cái hành động y chang, nhưng mà cách khác đó là gì? Họ can thiệp vào trong hệ thống của mình, rồi sau đó họ lấy đi thông tin, rồi họ để lại cái dấu vết, họ dùng trojan hay gì đó họ kết nối vào hệ thống của chúng ta, thậm chí là họ post lên những cái mã độc nữa là ransomware vân vân, thì làm ảnh hưởng đến hệ thống của doanh nghiệp của chúng ta. Cho nên đó là lý do tại sao cái phần penetration testing thông thường những doanh nghiệp mà được đánh giá là ở mức độ 2 và mức độ 3 thì họ có thể là họ tự có đội đánh giá trong hệ thống luôn. Rồi ví dụ từ mức độ 3 trở lên, nếu mà những hệ thống lớn hay gì đó thì thông thường họ phải thuê một cái đơn vị chuyên để thực hiện pentest này. Rồi, và nó cũng định kỳ, ví dụ như là 6 tháng hoặc là 1 năm để pentest, để kiểm tra cái hệ thống thôi xem có những lỗ hổng gì hay không. Rồi, thì đó chính là những cái mà tổng quan mình giới thiệu phần đầu. Rồi bây giờ chúng ta đi tiếp cái phần thứ hai, đó là bây giờ chúng ta sẽ đi cụ thể vào cái phần là pentest user account. Và cũng như là như nãy mình có giới thiệu đó, thì khi pentest nó thông thường nó sẽ xảy ra đó là có 3 cái thôi, 3 cái, tức là mình tập trung vào 3 cái, thì 3 cái bước, 3 step ở trong phase đó. Step thứ nhất đó là recognition, rồi sau đó tiến hành khai thác, rồi sau đó là tiến hành đó là box exploit, nghĩa là họ chiếm dụng cái tài khoản mình, họ có thể làm những cái việc gì đó về sau, ví dụ như vậy trong cái phase đầu tiên ở trong cái bước này. Thì pentest user account này nó có thể là có nhiều cái cách. Mình lấy ví dụ như cái cách họ dựa vào cái lỗ hổng của cái tài khoản, hoặc là dựa vào cái giao thức để mà họ có thể kiểm thử. Thì thông thường cái tài khoản của mình trên một số hệ thống nó đã mã hóa với cái password thôi, còn thông thường cái tài khoản user của chúng ta là đăng nhập, người dùng sẽ biết. Cho nên là ví dụ như ở đây mình dùng một cái công cụ chắc là các anh chị đều biết, đó là công cụ mà để kiểm thử với một cái bộ từ điển. Đó là ví dụ như người ta xây dựng một cái bộ từ điển như thế này để tra vào, trong hệ thống. Thì nếu như chúng ta có cái lượng user và password này đủ lớn, cái lượng user và password đủ lớn này, thì khi đó người dùng của chúng ta có những user là gì trong hệ thống của chúng ta, thì nó sẽ thực hiện, nó kiểm thử, thì nó sẽ phát hiện ra là với cái user và password này nó mapping với nhau. Đây, ví dụ như chạy công cụ Hidora ha, Hidora. Và công cụ Hidora này nó dùng cái tập user và cái tập password đó, nó kiểm thử một cái máy với giao thức SMB, giao thức Samba. Và khi nó kiểm thử như vậy thì nó phát hiện ra là những cái tài khoản mà đăng nhập trên cái máy này là tài khoản gì. Thì cái cách này là cách mà phổ biến hầu hết. Thì cái cách này nó cũng làm cho các thiết bị của chúng ta ở phần ví dụ hạ tầng mạng như nãy mình nói đó, ví dụ các thiết bị mà của hệ thống nhà thông minh, gateway của chúng ta, thì các anh chị chắc là biết cái hệ thống là gateway. Đây, ví dụ hạ tầng mạng của mình, ví dụ kết nối ra internet mà với cái con gateway của chúng ta là hệ điều hành, nó chạy cũng là DBN luôn này. Thì Raspberry Pi desktop này các anh chị có thể tìm thấy ở trên trang gốc của nó là Raspberry Pi, Raspberry Pi org ha.
Thì các anh chị lên trên đó, các anh chị sẽ tìm thấy một cái bảng để chạy desktop, thì các anh chị cũng thấy nó cũng là vốn dĩ là Linux. Bởi vì ngày hôm nay là buổi mà mình nói chuyên về Linux, cho nên các anh chị cũng sẽ thấy được hầu hết là mình tập trung về cái phần nội dung này. Rồi, và với cái này thì người ta cũng sẽ dễ dàng pentest để mà kiểm thử và chiếm quyền điều khiển của cái thiết bị. Thì thông thường những cái thiết bị mà làm gateway thì nó sẽ quản trị cho cái hệ thống khi luồng traffic đi ra đi vào. Vậy thế thì giờ những cái phần mà để cấu hình triển khai điều khiển cái thiết bị này, ví dụ ở đây dịch vụ Telnet là các anh chị biết rồi đó, dịch vụ này rất là dở, cho nên phần hạ tầng mạng bây giờ người ta không ai dùng cái dịch vụ mà để điều khiển từ xa thiết bị đó bằng Telnet nữa. Cho nên dịch vụ Telnet là chúng ta thấy nó truyền dạng clear text, thì người ta có thể dùng cái Wireshark để capture được cái packet, lập tức lấy được thông tin, được không anh chị? Nhưng mà tuy nhiên là nếu mà các anh chị sử dụng cái SH hay là một cái giao thức mà để mã hóa cái quá trình truy cập, có nghĩa là nó không còn truyền dạng clear text nữa, có nghĩa là không dễ dàng gì người dùng có thể capture được cái user và password để mà khi điều khiển cái thiết bị. Thì mình tưởng tượng giống như vậy, có nghĩa là khi mà cái dịch vụ SH mà để điều khiển cho thiết bị này nè. Đây, ví dụ như sau khi mà mình thực hiện bật thử cái dịch vụ SH lên ha, thì khi đó mình có thể đứng một cái máy nào đó, mình có thể điều khiển cái thiết bị. Thì ở đây mình thấy là hacker nó đứng trên máy Kali, ở đây mình dùng cái máy Kali thì mình chạy, mình kiểm thử thì mình thấy cái thiết bị gateway đó, gateway của hệ thống IoT. Raspberry Pi là một cái gateway mà chạy hệ thống IoT. Thì lúc này nó đã bật cái port 22 lên. Thì như nãy mình giới thiệu đó là nếu như họ có bộ từ điển cũng giống như lúc nãy thôi, nó không có càng nhiều ha, thì họ chạy cái công cụ Hidora như lúc nãy đó và kiểm thử với dịch vụ SSH, được không các anh chị? Thì khi đó nó đã bộc lộ cho thấy đó là user login, đó chính là user B, và cái password giả sử là cái password là chữ password kiểu này ha. Đó. Vậy thì có thể nó kiểm thử được với một số cái dịch vụ mạng như thế. Thì sau khi mà họ có cái tài khoản này thì dĩ nhiên bước tiếp theo các anh chị thấy mình làm á, thì đứng ở ngay máy Kali Linux luôn, người ta có thể điều khiển được cái con Raspberry Pi. Họ dùng cái lệnh đó là SH, rồi sau đó là user B cộng với cái địa chỉ của cái thiết bị, thì lập tức nó đã đi vào cái Raspberry Pi rồi. Và khi nó đã đi vào Raspberry Pi rồi thì lúc này những cái việc tiếp theo nó hoàn toàn có thể hacker có thể điều khiển được cái con này. Để thì một số cái bước tiếp theo mình cho các anh chị thấy đó là gì? Họ có thể viết ra một cái con shell đó, và họ để lại cái trojan, có nghĩa là mình cho các anh chị thấy đó là quay lại nó vẫn là ba cái bước nằm trong cái delivery phase lúc nãy. Thì cái bước đầu tiên nó sau khi mà họ thực hiện, họ thu thập được thông tin, họ cố gắng họ khai thác được vào hệ thống, rồi sau đó cái post exploitation đó là họ cố gắng họ bỏ lên một cái gì đó, họ tặng quà cho mình đó. Còn quà đó là dĩ nhiên là mình không muốn nhận rồi đó, chắc chắn rồi. Nhưng mà tuy nhiên là họ gửi cho mình một cái quà, ví dụ spycheck.bi gì đó, cái file Python này, và khi mà họ gửi lên cho hệ thống mình thì dĩ nhiên họ gửi bằng cách bí mật luôn, có nghĩa là họ có user rồi, hiểu không? Tại bước trước là nó đã lấy được user để điều khiển thiết bị rồi, và bây giờ nó đứng từ xa, nó có thể gửi lên trên hệ thống của chúng ta luôn. Vậy đứng ở từ máy Kali đóng vai trò nãy giờ mình là người hacker trong hệ thống của mình, thì mình đẩy lên trên cái gateway một cái shell đó, và khi gửi lên trên thì hệ thống nó đã nhận được bình thường. Tại vì lý do cái hệ thống này với cái tài khoản này nó hoàn toàn có thể nhận được bất kỳ cái file gì. Đây là một cái lỗ hổng, nó không có kiểm thử được. Rồi, vậy thì bước tiếp theo đó, sau khi nó upload được cái spy check lên trên rồi, thì cái công cụ ở trên này nó hỗ trợ cái ngôn ngữ Python gì đó, hoặc là nếu không lần này nó cài thêm bất kỳ gì cũng được, vì nó điều khiển được thiết bị đó. Thì nó cài thêm một cái gót. Thì lúc này sau khi nó chạy xong thì nó bắt đầu nó dùng một cái cơ chế listener nữa, tại vì nó gửi lên trên nó là một cái phần gọi là agent thôi, và cái phần server của nó bắt đầu nó start lên, nó listen, thì nó lắng nghe cái quá trình giao tiếp giữa hệ thống bên dưới của nạn nhân ha,
thì tạm thời ta gọi đó là cái phần target của cái hệ thống của chúng ta. Tại vì chúng ta đóng vai trò là offensive thôi, offensive team hay khác là red team đó, cái đội báo động đỏ ha. Rồi, và sau khi mà họ bật được cái cơ chế này lên rồi, ở đây thì trong buổi ngày hôm nay thì mình sẽ không có demo nhiều, mà mình sẽ trình bày cho các anh chị thấy là cái nguy cơ. Còn những cái này mình có thể thông qua SmartRow có thể gửi cho các anh chị những cái tài liệu này, và cũng như là những cái khóa học mà để cho các anh chị có thể tham gia được nha. Rồi, và ở cái giai đoạn tiếp theo, sau khi mà nó đã thực hiện nó bật cái lắng nghe xong thì nó tiến hành nó chạy Python với cái file spycheck ở trên cái thiết bị. Thì nó lập tức ở bên dưới này nó sẽ bộc lộ thêm đó là cái số xanh mở. Thì lúc này trong cái file này, bởi vì hồi nãy là nó chỉ điều khiển được thiết bị, nó có thể làm những gì đó, còn bây giờ nó cấy vô đây là Trojan, thì nó thông qua số xanh nó có thể điều khiển cái thiết bị này từ xa mà nó không cần phải thông qua cái kênh SH nữa. Thì tại đây nó sẽ có rất là nhiều cái command tiếp tục nó sẽ thực hiện, nó khai thác cái thiết bị đó. Mình dễ dàng thấy là nó đã lấy được cái thông tin về thiết bị, thấy được các tiến trình, có thể điều khiển được hết mọi thứ luôn từ xa, tức là không cần phải lock on điều khiển giống như là thông qua cái NH để cấu hình. Rồi thì đó chính là cái mà mình chọn để làm cho các anh chị thấy các giai đoạn ha. Thì đó là cái phần đầu tiên là tại sao người ta lại phải là pentest user cao. Và đây là chính là cái mà người dùng của mình ít để ý nhất, cái tài khoản của mình. Tại vì thời gian qua các anh chị thấy là người dùng của mình tại sao thường hay mất tài khoản Facebook hay là Gmail, hoặc là các tài khoản kể cả tài khoản ngân hàng đó, vân. Vậy thì những cái đó thông thường là bước đầu tiên là hacker nó làm một cái bước đệm, nó dùng kỹ thuật social engineering, nó gửi vào trong hệ thống của người dùng, rồi sau đó người dùng của chúng ta trở thành nạn nhân của nó. Thì lúc đó nó sẽ tiến hành nó khai thác từ cái máy của người dùng, rồi sau đó là nó lấy được thông tin của người dùng. Còn ví dụ một cái dạng khác là hacker nó khai thác, nếu mà là máy của người dùng là ở trong cái hệ thống mà pentest như thế hồi nãy á, thì nó dạng script nó kiểm thử. Còn một cái trường hợp nữa là người dùng của chúng ta có thể là không phải là dễ mà để crack được cái tài khoản như kiểu đó. Vậy có nghĩa là sao? Có nghĩa là những cái tài khoản ở chỗ này nè, nó không có nằm trong bộ từ điển, người ta không đoán được bộ từ điển, hoặc là giao thức này nó khóa. Ví dụ giao thức hồi nãy mình thấy đó, giao thức SMB đi, ví dụ như trên cái thiết bị này nó không mở SH thì chúng ta cũng không có khả năng để chúng ta thử, đúng không các anh chị? Thì cho nên là chúng ta sẽ tận dụng nhiều giao thức. Có nghĩa là khi mà pentest các anh chị phải có cái kinh nghiệm. Ngoài cái việc mà chúng ta sử dụng những cái công cụ này ra, thì kinh nghiệm của các anh chị đoán xem là những thiết bị đó thường sử dụng những giao thức gì. Vậy thế thì để mà đoán không nó chưa đủ, vậy thì cái việc mà thu thập thông tin trước đó nó rất là cao. Đó, gọi là cái bước recognition. Thì những cái công cụ mà để giúp cho mình thực hiện thu thập thông tin, ví dụ passive hoặc là active này, nó là một giai đoạn rất quan trọng trong quá trình đi làm. Các anh chị phải có kinh nghiệm để làm cái đó. Rồi, vậy thì ở đây thì chắc là các anh chị cũng biết là một số công cụ khá là hay. Thì công cụ mà hay nhất ở đây đó chính là công cụ Nmap. Đó, công cụ Nmap nó là tích hợp sẵn trên cái hệ thống Kali rồi. Đó, Nmap ha. Thì ở đây ví dụ như chúng ta muốn kiểm thử xem cái máy đó nó đang mở những cái bọt gì. Đó, ví dụ ở đây kiểm thử bọt 80, đó ví dụ vậy, thì để người ta mới thử xem cái website nó có chạy đó hay không. Rồi ví dụ họ chạy bọt 80 thì vậy khi đó họ mới kiểm thử bằng cái bọt 80. Rồi tương tự vậy bọt 45 là bọt Samba, ví dụ vậy. Còn nếu em ta muốn chúng ta muốn pentest một cái target là một cái máy nào đó, ví dụ máy ở đây là máy Windows 7 hay là máy Windows 10 đó, thì ví dụ mình muốn kiểm thử coi xem các cái bọt dịch vụ nó đang chạy là gì. Rồi, vậy việc đầu tiên mình sẽ làm từng bước ha. Bước đầu tiên là thu thập thông tin, nghĩa là mình đang giải quyết từng cái để cho các anh chị thấy mình demo mẫu thôi. Rồi, vậy thì mình sẽ nhập vô Nmap.
cho nguyên cái mạng. Ví dụ như mình không biết thì mình hacker nó đầu tiên nó sẽ chiếm dụng, sau đó nó lấy một cái máy nằm trong mạng đi, ví dụ vậy. Đây, nó sẽ coi xem một cái mạng máy đó là 192.168.19 đi. Đây ví dụ EF config. Rồi ở đây là mạng 19, máy này là 128, cho nên nó có thể nó kiểm thử được nguyên cái mạng này. Và ở đây trong trường hợp này, để cho đỡ tốn thời gian, mình chỉ cần kiểm tra một cái máy thôi. Rồi cái máy này đó là 19.133. Rồi trừ V để cho nó chạy thông tin thì mình sẽ thấy ha. Rồi trừ SN, có thể quét scan, hoặc là chúng ta có thể trừ O để mình coi hệ điều hành, hoặc là trừ A để mình kiểm thử spanner của nó luôn. Cái banner hệ điều hành của nó ha, 192.168.19.133. Thì ở đây nó bộc lộ cho chúng ta thấy những cái bot mà đang chạy, có nghĩa là những cái service của nó ở đây. Được không? Ví dụ đây bot 45 rồi hay gì đó đang chạy đây. Vậy có nghĩa là bot Samba nó đang mở, cho nên chúng ta có thể kiểm thử được cái đúng cái yêu cầu ở đây luôn. Đó. Thì ở đây nếu mà hồi nãy mình để ý bên trên, hồi nãy mình dùng cái lệnh này trên Windows, nghe nested -no rồi file với bot 45. Còn ở đây thì chúng ta có thể là dùng ngay chính công cụ Nmap là công cụ để giúp mình thu thập thông tin những cái bot, đầy đủ các bot luôn. Rồi sau đó chúng ta mới dùng cái phần chúng ta tạo ra cái file từ điển. Thì ở trong trường hợp này hôm nay mình demo cho nên mình dùng cái file từ điển có sẵn luôn. Rồi ở đây mình dùng cái file là user tnt rồi file path có sẵn ha. Rồi đây file path đây. Rồi đây file user. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu tiến hành mình dùng công cụ Hydra. Rồi Hydra -h. Thì ở đây nó -h nghĩa là giúp trợ giúp, tức là một số cái lệnh trong Linux mình cũng làm quen, và dĩ nhiên là đến buổi hôm nay là có nghĩa là mình đang giới thiệu tổng quan về công cụ Linux. Còn những cái gì mà cơ bản nhất về LBI thì chúng ta cũng phải trải qua cái khóa mà để chúng ta học đầy đủ, chúng ta biết từ nền tảng cho đến cái việc triển khai được vân ha. Còn hôm nay là mình giới thiệu tổng quan để cho chúng ta thấy ta dùng cái hệ thống Linux để chúng ta làm một cái công đoạn trong một cái hệ thống, để sau này nó trở thành một cái nghề cho các anh chị. Đó, ví dụ như đi làm dịch vụ pentest ví dụ vậy ha. Rồi vậy thì ở đây tôi dùng Hydra, rồi tôi nhập vô tham số giống như trên đây, các anh chị thấy cái ví dụ đây, tham số trừ L ha, trừ L hoa nghe là login ha, và tôi đưa cái file là user.tnt vô, rồi sau đó tôi đưa cái file này, trừ L là file này, rồi trừ B là file password, B hoa là bá.tnt. Rồi sau đó là chúng ta chỉ ra cái máy rồi cái giao thức. Vậy thì ở đây tôi chỉ ra cái máy, giả sử là 192.168.19.133 rồi với giao thức là SMB. Đó, vậy thì các anh chị sẽ thấy được đó là nó đã lấy được cái thông tin rất rõ ràng, đó là cái tài khoản đó là administrator, password query và user đây. Đó, 2 user nha, kiểm thử. Thì vậy có nghĩa là đây là những cái mà cơ bản đầu tiên nhất để cho chúng ta hình thành cái phần sau này các anh chị có thể pentest một cái hệ thống của doanh nghiệp. Tại vì doanh nghiệp của chúng ta có thể là có vài trăm user và có thể có vài trăm cái máy tính, và trên mỗi cái máy tính của người dùng thông thường họ sẽ đặt những cái tài khoản password của họ cũng khá là đơn giản, cho nên chúng ta gần như chúng ta có thể lấy được những thông tin này là cực kỳ dễ ha. Rồi và một dạng thức khác nếu mà các anh chị cũng để ý kỹ đó là cái Samba này, nếu mà người dùng có thể dùng cái cơ chế share thì người dùng vẫn có thể mất cái tài khoản mà không đi theo cái kiểu này, có nghĩa là không cần phải dò tìm này. Thì các anh chị biết đó là thông qua cái giao thức
LLMNA, có nghĩa là một dạng thức mà khi mà người dùng nhập sai cái thông tin truy vấn đến cái máy chủ nào đó, tức là cái network name của nó sẽ quảng bá theo kiểu là broadcast, thì khi đó hacker ở trong mạng cũng có thể chiếm được cái thông tin. Broadcast là lập tức là máy này nó cũng sẽ có được một cái thông tin. Thì những cái dạng đó thì ví dụ như sau này chuyên sâu các anh chị có thời gian thì nên theo dõi những khóa học để chúng ta có một bức tranh toàn cảnh về cái việc đó là pentest với cái tài khoản như thế nào và những điểm nguy hiểm của nó ra sao, khi mà người dùng ở trong hệ thống mình không có nhìn ra được những cái đó, nhưng mà nó thực sự rất nguy hiểm đó. Ở đây mình hoàn toàn có thể demo cho các anh chị thấy luôn đó. Ví dụ như ở đây người dùng nè, giả sử như người ta không biết ở đây là có hacker nó ở trong hệ thống và có đội offensive ví dụ vậy, thì giờ hacker này hoàn toàn có thể chạy một cái ứng dụng gì đó nằm trong mạng. Ở đây mình lấy ví dụ ha. Rồi, ví dụ mình chạy công cụ là Responder. Đó, vậy công cụ này vốn dĩ công cụ lắng nghe, có nghĩa là mọi nguyên tắc là hacker đều lắng nghe trong hệ thống. Vậy đây cũng là một dạng thức để thu thập thông tin, được không anh chị? Đó, thu thập thông tin trong hệ thống mạng. Rồi khi đó bên phía người dùng vốn dĩ là họ không có làm gì sai cả. Mình thấy trong suốt cái quá trình nãy giờ mình làm là mình chưa hề đụng đến cái máy người dùng. Máy người dùng này chẳng qua là một cái địa chỉ khi mà kết nối vào trong hệ thống mạng thôi và giao tiếp với mạng. Cho nên thông thường mấy anh em hay nói đó là gì? Nếu mà chúng ta không muốn nguy hiểm thì tốt nhất đừng có dùng mạng, là xong chuyện đó ha. Còn khi dùng mạng rồi là hacker hoàn toàn có thể thu thập thông tin của chúng ta, có thể khai thác hệ thống của chúng ta. Ví dụ trường hợp khác, giờ người dùng của chúng ta cũng là gì? Ví dụ họ truy cập một cái thư mục để chia sẻ dữ liệu hay gì đấy, được không anh chị? Tại vì khi mà làm trong hệ thống thì họ cần cái dữ liệu share từ máy chủ nào đó trong doanh nghiệp của chúng ta. Bây giờ ví dụ họ truy cập vào thư mục ví dụ data, nhưng mà họ không nhớ cái thông tin hay gì đó, họ nhập thôi, họ nhập vô thì lúc này nó sẽ báo lỗi, tại vì lý do chúng ta giả sử chúng ta nhập sai mà, hoặc là chúng ta không biết, thì vậy khi đó thì rõ ràng người ta chỉ nhập sai thôi, nhưng mà bản chất sâu xa đằng sau đó là hacker nó đã thu thập được thông tin thông qua network name service của nó đã broadcast, và khi đó người dùng có thể lấy được cái thông tin này. Và các anh chị thấy lúc này cái mã hash của nó đã cung cấp về cho phía hacker rồi đó, mình thấy không, nó ghi là NTLM version 2 SB hash, và trên này username đầy đủ, tên máy rồi vân vân, địa chỉ IP của máy. Vậy thì sau khi mà có được thông tin như này thì hacker coi như là nó đã chiếm được một phần của tài sản người dùng đó. Thì mọi cái về công nghệ thông tin là nó coi như là tài sản, và khi mà nó đã có thông tin tài sản này thì dĩ nhiên nó bước tiếp theo nó sẽ tìm cách đó là giải mã cái này, nhưng mà chúng ta biết rồi cái mã hash thì không thể giải mã đó. Vậy thì hacker nó cũng hoàn toàn giống như hồi nãy, nó có thể tìm cách để nó có cái phần revert của nó. Vậy ở đây nó sang giai đoạn thứ hai, đó là giai đoạn gì? Nó sẽ tìm cách nó exploit cái này, exploit xong thì nó sẽ tìm cách là hậu của exploit, như nãy mình nói, nó từng bước nó đi qua từng giai đoạn thôi, nó đều giống nhau. Rồi bây giờ cái bước tiếp theo đó là nó sẽ chạy một công cụ khác, chạy công cụ để mà giải mã nó. Thì đây tôi giả sử tôi mở cái file đó cho các anh chị coi. Rồi ví dụ như sau khi làm xong thì những cái script hồi nãy đó nó sẽ được lưu vào trong block của Responder, được không các anh chị? Đây. Thì cái máy hồi nãy là 133, đây các anh chị thấy không? Đây 133. Rồi tôi thu nhỏ lại, rồi sau đó tôi dùng một cái tool tiếp theo, tức là hậu khai thác. Bây giờ tôi sẽ tìm cách tôi giải mã chơi. Tôi dùng công cụ đó là John the Ripper. Công cụ này cũng có sẵn trên Kali luôn nha các anh chị. Thì nãy giờ mình đang giới thiệu là một số cái nó đã có sẵn trên hệ thống Kali. Thì cái Kali nó hay ở chỗ là gì? Nó là một cái hệ điều hành Linux, nó tích hợp sẵn cái bộ tool cho các anh chị để mà giúp cho các anh chị giải quyết được các cái sự cố về những cái lỗ hổng hay hoặc là những cái mà mất bảo mật ở trong hệ thống của chúng ta, nó có sẵn luôn. Cho nên nãy mình giới thiệu cho các anh chị đây nè, đây có một số bộ tool, cho nên có thời gian các anh chị về nhà dùng nó coi thử ha.
Rồi ở đây thì mình dùng công cụ John, thì thực tế công cụ John này nằm ở trong phần mà khai thác, để coi nằm ở chỗ nào. Ở trong phần exploitation thì phải. Đây trong mục backward attack đó, anh chị thấy không ạ? Đây công cụ John ha. Thì ngoài công cụ John ra còn một số công cụ khác để giúp cho các anh chị có thể giải mã cái này. Ví dụ như các anh chị có thể dùng những cái công cụ như là Rainbow Table vân vân. Sau khi có mã hash rồi anh chị hoàn toàn có thể giải mã được ha. Thì trong trường hợp này mình làm nhanh, mình lấy công cụ John rồi sau đó mình kéo file log bỏ vô đây. Đó, được không? John the Ripper. Rồi các anh chị thấy là ví dụ như hồi nãy nó capture được với tài khoản là administrator đúng không? Tức là người dùng đó hồi nãy, người dùng đó là giả sử dụng tài khoản administrator, còn người dùng có thể dùng tài khoản gì đó là tùy. Rồi, và password nó đã giải mã ra đây. Đó. Vậy thì thông qua những cái dạng như vậy, có nghĩa là người dùng của chúng ta thường hay bộc lộ những cái điểm yếu, những cái sơ hở mà khi mà dùng trong hệ thống mạng. Và với một cái đội mà offensive trong doanh nghiệp á, hoặc là một số tổ chức, họ có thể chỉ ra được cái điểm yếu và cần phải cải thiện cho hệ thống của người dùng và doanh nghiệp ha. Rồi vậy thì quay lại câu chuyện của chúng ta, câu chuyện chính đó là phần thứ nhất chúng ta đã xong. Bây giờ chúng ta đi qua cái nội dung thứ hai. Rồi, nội dung chính thứ hai mà chúng ta sẽ đề cập đó là pentest về cái vulnerability và malware. Thì chúng ta biết rồi, đó là vulnerability này nó của một cái hệ thống là luôn tồn tại. Lỗ hổng là không thể tránh khỏi. Thì theo thời gian nó có chia ra đó là lỗ hổng của những cái hệ thống. Ví dụ ở đây mình chọn hệ thống của Windows, thì các anh chị biết rồi đó, những cái máy tính mà Windows 7 nó đã hết support rồi, nhưng tuy nhiên là người dùng chúng ta vẫn còn dùng, ví dụ vậy. Hoặc là ví dụ như trang bị lên tới Windows 10 nhưng tuy nhiên là những cái phiên bản mà cũ nó cũng có thể có những cái lỗ hổng, thì hoàn toàn có thể người dùng có thể bị khai thác. Vậy trong trường hợp này, ở đây mình lấy một ví dụ cho các anh chị coi. Thì kể cả mình lấy đây là máy Windows Server luôn. Vậy thì đây là tận dụng nguyên một cái hệ thống của doanh nghiệp ha. Thì khi mà nó đã pentest vào, nó kiểm thử được hệ thống của chúng ta mà với các tài khoản lấy được rồi, thì bước tiếp theo nó hoàn toàn có thể làm được những cái bước, ví dụ như các anh chị thấy hồi nãy mình có đề cập đó, thì có thể lây lan cái malware lên trên hệ thống luôn. Sau khi mà nó đã khai thác được tới bước này, khai thác được hệ thống Windows. Rồi bây giờ cái bước mà đầu tiên đó là nó sẽ sử dụng một cái công cụ mà để cho ở đây các anh chị cho dễ nhìn ha. Ở đây nó có sẵn luôn. Để mình đóng bớt cái công cụ. Rồi, và ví dụ như đi qua tới phần nào các anh chị muốn hỏi thì các anh chị có thể chat lên group, mà hay là cần các anh chị có thể mở mic rồi để trao đổi với mình cái nội dung phần đó luôn. Thì ví dụ xong cái phần account rồi đó, giờ bước tiếp theo đó chúng ta sẽ tìm cái phần lỗ hổng, nghĩa là sau 2 phần thì mình sẽ dừng lại chút để trao đổi với các anh chị, và sau đó đi tiếp ha. Rồi bây giờ sau khi mà đã có tài khoản rồi thì người dùng có thể là không biết được là mình có bị điều khiển hay không, đúng không ạ? Thì bởi vì cái máy đó thì rõ ràng là vẫn là người dùng thôi, cho nên người dùng mới log on vô, cho nên nếu mà hacker log on ở thời điểm này là không thể, nó không thể log on máy đó, ngoại trừ cái đó nếu là máy chủ. Thông thường nếu máy chủ thì là họ chạy cái dịch vụ remote như nãy mình nói, hoặc là cái thiết bị mà gateway hồi nãy mình thấy đó, thì nếu mà là gateway thì nó hoàn toàn có thể điều khiển cái thiết bị luôn, hoặc là những con router thì nó có thể điều khiển từ xa thông qua SSH như nãy mà các anh chị thấy đó. Còn nếu như là máy tính thì thông thường người dùng họ ngồi để đăng nhập thì rất khó để mình điều khiển, cho nên hacker nó mới dùng một cái bước tiếp theo đó, tiến hành khai thác thẳng vào cái máy của người dùng luôn. Sau khi mà nó có thể nó lấy được tài khoản, thậm chí nó còn không lấy được tài khoản, thì nó cũng có thể khai thác cái máy tính của mình. Rồi ở đây mình lấy một cái ví dụ cho anh chị nhìn thấy. Ở đây mình dùng công cụ Amitek ha. Thì Amitek này phiên bản trước thì nó có
sẵn. Còn bây giờ nếu mà nó không có sẵn, giờ Amitex này nó chưa có sẵn nè, thì các anh chị sẽ làm cái lệnh này apt install Amitex rồi. Thì các anh chị phải cài cái công cụ này vô, thành apt get install Amitex. Thì các anh chị cài công cụ này vô. Thực tế là công cụ này nó hay cái chỗ là gì, nó tổng hợp của một số công cụ mà như là Nmap nè, công cụ Metasploit nè đó. Và Metasploit Framework là một cái nền tảng mà khá là hay của Rapid7, nó cung cấp cho chúng ta một nền tảng free để giúp cho các anh chị có thể scan cái lỗ hổng, lỗ hổng của những cái hệ điều hành, kể cả hệ điều hành Linux vân. Và từ đó thì giúp cho các anh chị có thể là kiểm thử được cái hệ thống của mình rất là tốt. Thì mình giới thiệu sơ về cái Metasploit Framework. Thì các anh chị có thể lên trên trang ở đây mình dùng cái trình duyệt để mình tìm cho nhanh. Rồi ở đây thì trên trang này nó sẽ có mục đó là ở dưới này. Ở đây là những cái mà nó gợi ý cho mình để mình dễ truy cập cho nhanh. Thì nó sẽ có cái phần là Metasploit đây. Đó, thì ở đây là cái phần mà Metasploit Enlist vân. Thì những cái nền tảng của thằng Metasploit nó cung cấp cho mình gần như hầu hết những cái nền tảng từ thu thập thông tin cho đến khai thác cái hệ thống, rồi cũng như là có thể kiểm thử được. Ví dụ như vulnerability scanning như này mình có nói đó, thì gần như có đầy đủ. Thì ở đây các anh chị có thể là dùng nó để mà làm cái tài liệu để bổ sung cho cái bộ hồi nãy mình nói là mastering, master cái phần mà beta testing với Kali Linux. Thì thằng này nó nhúng cái Kali này, nó nhúng cái hệ thống của Metasploit vô của nó luôn, cho nên là nó rất là hay. Và sau đó thì mình chọn công cụ Amitex này bởi vì Amitex này nó tích hợp luôn cả các bộ đó lại chung một, và nó tiện cho mình. Cho nên đây là mình giới thiệu cho các anh chị ở đây để mình biết thôi. Còn dĩ nhiên trong quá trình học thì các anh chị có thể bóc tách ra để mình làm cho nó chuyên sâu, tùy các anh chị ha. Ở đây mình chạy công cụ là Amitex. Nhưng mà tuy nhiên là trước khi mà chạy Amitex thì ở đây mình cũng gợi ý đó là các anh chị cũng nên là khởi động cái Metasploit, bởi vì cái này nó nhúng trong nền tảng Metasploit, cho nên các anh chị phải chạy cái bước khởi động nó trước ha. Thì ở đây nó sẽ chạy bằng với tài khoản là Metasploit đây, Metasploit Framework, và với bot 5553 này, và mình đang kết nối trực tiếp vào cái localhost của chính mình. Tôi chỉ mình bao nhiêu phút, mình có tiếng rưỡi thôi đúng không? Rồi, vì thời gian có hạn cho nên mình sẽ giới thiệu nhanh về cái hệ thống ha. Thì cái phần mà như scan rồi hay gì đó thì dành cho các anh chị có thời gian rảnh thì các anh chị sẽ làm. Thì trong trường hợp này, ví dụ như các anh chị thấy ở đây là những cái phần mà mình đã scan sẵn cái thiết bị, thì hiện tại trên này nó có máy 133, có nghĩa là scan nó đã có trên hệ thống rồi. Còn nếu như các anh chị muốn ví dụ chưa từng scan bây giờ thì các anh chị nhớ là clear database, hoặc là nếu chưa có nữa thì thôi các anh chị vô chạy công cụ Nmap scan. Thì ở đây nó có rất là nhiều công cụ nó hỗ trợ, như nãy mình nói đó, công cụ để scan Nmap rất là hay. Các anh chị hồi nãy thấy là mình dùng một cái lệnh thôi, còn khi mà sau này các anh chị phải có thời gian để trải nghiệm với những cái phần scan đó sâu hơn. Thì trong này nó phân loại ra, nó giống như Zenmap, nó đã tạo ra những profile sẵn rồi. Và trong trường hợp này thì mình giới thiệu một trong cái phần bé, đó là các anh chị có thể chọn là with scan OS detect. Thì lý do tại sao mình chọn này, tại vì khi mà các anh chị scan như vậy, có nghĩa là nó đã gợi ý cho các anh chị là cái dịch vụ mạng đi kèm theo. Thì mình lấy ví dụ ở đây nè, công cụ ví dụ máy 133 này, các anh chị chọn vô thì nó lập tức nó sẽ có một số dịch vụ nó đi kèm trên này, Open ví dụ vậy. Và các anh chị bắt đầu khai thác từ đây. Nếu như bước trước các anh chị có thể là dùng được rồi. Thì đây các anh chị thấy ví dụ như B thì set, nếu các anh chị tìm kỹ á, ở đây các anh chị đánh vô bên cái khung bên phía này nè, cái chỗ mà trên của nút console ô tìm kiếm á,
Thì các anh chị để ý cái chỗ này, thực tế cái này cũng chính là Metasploit framework nó gợi ý cho chúng ta. Đó, thì này là những exploitation đó, các anh chị nhập vô là MS17 ví dụ vậy. Thì với MS17010 thì nó đã cho mình thấy đó là gì, có BS reset đây rồi, hoặc là đây là Eternal Blue đó ha. Thì ở đây mình sẽ gợi ý cho các anh chị cách để mà khai thác cái máy này. Ví dụ như hồi xưa các anh chị nghe nói đến WannaRide năm 2017 đó, và quý 1 năm 2017 thì cái lỗ hổng WannaRide thực tế nó là gọi là Eternal Blue đó, là do cái giao thức SMB Samba version 1 của nó có điểm yếu, cho nên những cái máy Win 7 gần như là người ta khai thác rất là dễ dàng đó. Bây giờ các anh chị còn là mình khai thác cái máy Windows 7 hồi nãy 19.133 bọn. Thì ở đây các anh chị có hai cách. Cái thứ nhất là các anh chị nhấp đúp chuột vô rồi sau đó truyền các tham số đó, truyền các tham số này, có nghĩa là các anh chị tấn công vô cái remote host là gì, khai thác thử máy remote host. Vậy có nghĩa là trong công ty có khoảng vài trăm user, vài trăm cái máy tính, thì các anh chị bắt đầu kiểm thử những cái máy nào các anh chị cần thiết, các anh chị chọn vài cái máy để anh chị kiểm thử. Thì đây trong trường mình kiểm thử, giả sử máy này một là các anh chị kéo thả đây luôn cho nhanh, hiểu không? Rồi thì nó tự động ra remote host đây luôn, và remote port dĩ nhiên là 445 anh em cho các anh chị thấy. Rồi launch thì lập tức cái hệ thống này nó sẽ thực hiện, nó kiểm thử vào cái máy này luôn, nó làm tự động cho các anh chị thấy không? Đây lỗ hổng MS17. Thì thời gian rảnh thì các anh chị có thể tìm hiểu về cái lỗi Eternal Blue này, và đây là một cái lỗ hổng mà liên quan về WannaRide đó. Sau khi nó đã khai thác vô đây rồi thì nó sẽ bắt đầu bỏ cái mã độc WannaRide, nghĩa là hậu truyền kỳ, nghĩa là sau khi mà nó đã có session này rồi các anh chị thấy nè, đây có session nè, thì nó sẽ tiến hành nó khai thác cái session của chúng ta, nó interact vào cái hệ thống của chúng ta luôn. Tại lúc này nó khi mà tương tác vào máy của anh chị nè, nó interact vào bằng một cái cell, hiểu không? Và khi tương tác vào với cái cell rồi thì dĩ nhiên nó hoàn toàn có thể kiểm thử được cái máy của mình. Ví dụ ở đây nó sẽ kiểm tra bằng lệnh đi, ví dụ vậy đó, thì nó ra được cấu trúc thư mục của mình, vân vân, có thể nó upload dữ liệu vào đó, để các anh chị hiểu không? Đó, và khi mà nó đã đi vào trong hệ thống mình rồi thì lúc này cái việc mà session mà nó mở ra rồi ấy, thì nó đâu có còn cần phải điều khiển như này mình nói, hiểu không? Đó, nó không có cần điều khiển rồi. Và tương tự vậy thì nếu như chúng ta để ý là BS reset này là một cái máy chủ đi, mình lấy một ví dụ, đây là mình lấy một máy chủ luôn, máy đây. Rồi, máy này mình giả thử mình có domain là SmartLab ha, với tài khoản Administrator. Rồi bây giờ mình sẽ kiểm thử luôn cái máy domain này thì điều gì xảy ra, coi mình điều khiển từ xa được luôn không. Tại vì trong trường hợp bước trước là mình đã lấy được. Rồi bây giờ giai đoạn này cái máy chủ đó là Windows Server 2016 được không anh chị? Rồi mình coi thử coi xem cái IP của nó là gì đã. Rồi máy này địa chỉ 144 được không anh chị? Rồi bây giờ mình đứng trên máy này mình đi tìm cái máy 144. Đây máy đây. Bây giờ mình sẽ kiểm thử với là MS17 BS reset đây. Thì sự BS reset như này mình có gợi ý đó là bản chất của nó là nó đã có tồn tại trên này rồi, login rồi, khi mà quá trình scan hệ điều hành nó đã gợi ý rồi. Vậy đây tôi truyền vô những thông số vậy. Đó, ví dụ như ở đây administrator này ha, thì ở đây thực tế là tôi đã làm thử thì nó sẽ có được cái thông tin tài khoản tôi gợi ý sẵn rồi, tôi nhập vô đó. Nhưng mà đây ví dụ như đây nó ghi là group, nhưng mà giờ mình muốn là mình ghi vô luôn là cái domain luôn là smartlab.local đó, ví dụ vậy. Rồi tôi launch thì hệ thống nó sẽ thực hiện, nó kiểm thử xem là nó có kiểm soát được cái session ở trên máy này hay không, được không anh chị? Thì nó bắt đầu nó thực hiện, nó gửi thông tin vào.
Rồi, các anh chị chờ chút ha. Rồi. Như vậy là đã khai thác được rồi ha. Thì sorry các anh chị, hồi nãy là do mình không để ý cái firewall nó bật lên, bây giờ nó đã mở thêm cái session mới rồi ha. Thì đây cái máy DC của mình đã khai thác được. Thì tương tự vậy có nghĩa là sau cái quá trình mà chúng ta kiểm thử đó, tức là một số cái nó chặn cái bọt đó, mình không có thể khai thác được ha. Rồi quá trình login của nó như vậy. Thì tương tự vậy các máy khác mình hoàn toàn có thể khai thác được từ lúc mà chúng ta lấy được cái thông tin user. Cho nên ở đây chúng ta thấy từ máy chủ hoặc là máy client vân vân, chúng ta đều có thể khai thác được. Và trong tài liệu của mình, nếu như ở mức mà người dùng á, thì họ có thể là dùng không phải là tài khoản admin như nãy các anh chị thấy, tức là mình cố tình mình dùng cái tài khoản administrator. Còn nếu mà người dùng chúng ta không dùng tài khoản administrator thì chúng ta còn có bước gọi là nâng quyền. Thì hệ thống Kali Linux nó cho mình có thể khai thác được hết mọi thứ luôn các anh chị ha. Thì đó chính là tổng thể của cái nội dung của mình có thể trình bày trong buổi hôm nay. Còn tuy nhiên cái phần nữa đó là cái bên test về hạ tầng. Thì ở đây có phần ví dụ upload malware rồi hay gì đó trong tài liệu, nếu các anh chị cần thì mình sẽ gửi cho các anh chị thấy phần upload cái mã độc. Thì ví dụ cái mã độc của mình, cái phần tiếp theo đó là họ có cái lỗ hổng rồi, họ kiểm tra được cái session rồi, họ gửi lên trên cái hệ thống của mình những cái mã độc như nãy mình cho các anh chị thấy đó, tạo ra một cái con shell. Ví dụ tương ứng với cái gateway thì mình sẽ upload lên những cái con có thể khai thác từ ngôn ngữ Python. Còn nếu mà trên máy Windows thì họ có thể upload lên những cái con virus dạng Wannacry, dạng ENE vân vân. Rồi kế tiếp thì để đi tiếp thì giờ như nãy mình có nói mình sẽ dành thời gian để trao đổi với các anh chị xíu, thì các anh chị có thể hỏi qua phần này, để tí nữa mình sẽ nói qua phần hạ tầng một chút nữa, rồi sau đó chúng ta kết thúc cái buổi hôm nay. Các anh chị có câu hỏi gì có thể hỏi mình trong hai cái phần như hồi nãy giờ, gần 3 phần ha. Dạ, từ nãy giờ thì trên đoạn chat cũng có ghi nhận một số cái câu hỏi á, chắc là anh Đẳng cũng ưu tiên phản hồi ha.
ví dụ như từ chỗ anh Đức. Sorry mọi người. Rồi câu hỏi của Đức Nguyễn đúng không? Nếu trong hệ thống có phần mềm diệt virus thì những tấn công cơ bản đánh cắp. Rồi câu hỏi này thì các anh chị biết rồi, nó không liên quan. Như nãy mình nói là phần mềm diệt virus thì nếu như mà nó chặn bọt hay gì đó thì lúc đó nó filter bọt hay gì đó thì mình giống như trường hợp nãy mình mở firewall lên đi, ví dụ vô tình mở firewall domain, tại vì khi các anh chị lên domain thì ngoài cái việc các anh chị tắt cái firewall ở mức gọi là dạng mà group á, thì cái profile của domain khi các anh chị cho domain hoặc là lên domain thì lập tức nó sẽ bật cái firewall ở mức domain, thì khi đó nó filter những cái bọt thì lúc đó nó sẽ không cho mình thấy cái phần đó để mà mình lấy user thôi. Còn user của chúng ta như hồi nãy mình thấy là các anh chị scan đó thì thông qua giao thức là một, thứ hai là người dùng có thể truy cập sai thì cái mã hash nó đưa vào cho người dùng, thì người dùng lúc đó người ta có thể là giải mã nó ha. Cho nên cái phần này nó không có ảnh hưởng nhiều, nó không có bị chặn bởi chương trình virus, được không các anh chị? Đó, được không anh Đức anh? Rồi xin mát rồi Long Ngô làm gửi giúp video của buổi quán. Dạ không, câu hỏi tiếp theo là của chỗ anh Nghĩa nè. Anh hỏi là nếu firewall chặn bọt thì scan factor sao ạ? Nếu firewall chặn bọt thì scan, đúng rồi. Thì thông thường khi mà cái nguyên tắc đơn giản đó là firewall nó hoàn toàn có thể chặn bọt. Thì có những cách đó, sau này các anh mà đi chuyên sâu về cái phần scan đó, thì mình sẽ dùng những cái cờ, tức là sử dụng những cờ ví dụ cờ null hay cờ xmart rồi vân vân để mình vượt qua được cái phần firewall. Tại vì nó sẽ dựa vào những cái cơ chế là TCP, tức là người ta chỉ cần hỏi vào để mà xem coi các anh các máy đó, những dịch vụ đó nó phản ứng như thế nào theo những cờ đó, và từ đó nó biết những cái bot đó là đang mở hay đóng ha. Còn chính xác giống như nếu mà firewall chặn cho các anh thấy hồi nãy lúc nãy đó thì thông thường nó sẽ không lấy được cái thông tin đầy đủ của hệ điều hành, thì lúc đó chúng ta không dễ dàng giống như hồi nãy mình demo là BS reset thôi. Được không anh? Rồi câu dưới nữa Key factor không dùng tài khoản. Đúng rồi, thì hồi nãy mình mới trả lời đó, tức là hồi nãy trong quá trình mình demo có nói chính xác khi mà người dùng của ta không dùng cái tài khoản admin và dùng cái user local thì hoàn toàn mình có demo trong cái tài liệu đó, nhưng mà nó rất là nhiều cho nên là hôm nay mình không có nói hết cái quá trình. Cái lộ trình của nó thì chắc chắn nó sẽ có cái phần là gọi là nâng quyền đó, nó gọi là privilege escalation lên. Thông thường nó ở mức cái vector mà cơ bản là người dùng ở dưới dạng là chỉ là một cái tài khoản nằm ở trong cái môi trường là user thôi, hoặc là ít nhất là nó ví dụ như thông thường các anh mà cài máy mà không có dùng cái tài khoản của hệ thống Google hay là của hệ thống Microsoft đi, thì lúc đó các anh đăng nhập trên cái máy cục bộ của mình thì thông thường những cái tài khoản nó không phải là domain, không phải là hệ thống của Microsoft, thì các anh sẽ dùng cái tài khoản cục bộ thì nó có thể là nó có cái quyền gọi là group admin thôi, admin group. Thì lúc đó nó đòi hỏi phải có cái user account control. Thì thông thường những cái người mà họ khai thác cái bước đầu tiên xong nâng quyền lên cái mức cao hơn là mức admin, được không? Bạn Nghĩa là nắm được cái phần này. Rồi còn bạn nào hỏi gì nữa không ạ? Khóa học này về bên test này thì chương trình của hãng nào? Rồi ok, phần này chắc là chắc bạn Long Ngô cho xin lại cái này đúng rồi, chị Hảo sẽ tư vấn ra phần này.
Dạ, các câu hỏi mà liên quan đến chương trình đào tạo thì bạn nào hỏi thì vui lòng cho xin lại cái địa chỉ email đó bên mình, hoặc là số điện thoại bên mình sẽ liên lạc lại để phản hồi chi tiết hơn ha. Hoặc là mọi người có thể gửi những cái câu hỏi liên quan tới chương trình đào tạo về cái địa chỉ là sales.smartpro.vn. Tư vấn của Smartpro sẽ phản hồi lại với các bạn nha. Còn có một câu hỏi của bạn Tâm Hoàng gì đó, Tam Hoàng đúng không? Là cho mình hỏi khóa học Certified Kin cũng là về Kali Linux đúng không? Câu trả lời là không hoàn toàn đúng, nhưng mà chắc chắn là Kali Linux là một cái nền tảng được không? Là một cái bộ tool như nãy mình giới thiệu, đó là bộ tích hợp để giúp cho mình để pen test, để kiểm thử được hệ thống thôi. Còn Certified Hacker nghĩa là nó đào tạo tổng quan. Đào tạo tổng quan nghĩa là không còn liên quan về pen test nhiều. Thì khi đó các anh chị sẽ có một góc nhìn, đó là đóng vai trò là một ethical hacker sẽ làm những gì, thì nó có nhiều cái phạm vi rộng hơn. Còn pen test nó vốn dĩ là nó là chỉ là một cái nhỏ, nghĩa là hẹp, nghĩa là các anh chị ứng dụng nó để pen test cái hệ thống của doanh nghiệp như thế nào, nó khác hoàn toàn. Và Certified Hacker nó nghĩa là một cái phạm vi rộng, được không anh? Cho nên anh hoàn toàn có thể dùng cái tool trên cái hệ thống của Windows, có thể dùng một cái tool trên cái gì đó. Ví dụ ngày nay các anh chị thấy cái bộ Raspberry Pi hồi nãy mình có nói đó, người ta có thể cài trên một cái máy thu nhỏ, thì trên cái thiết bị thu nhỏ đó nó sẽ có một cái bàn phím luôn. Cái bàn phím với con CPU có sẵn, RAM khoảng 4 GB, và các anh chị cài cái hệ điều hành Linux lên là anh chị có thể làm. Và hệ điều hành Linux của thằng Raspberry Pi OS nó giống y hệt, tại nó vốn dĩ Debian, anh chị có thể cài cái tool gì trên đó không được, thì nó có rất nhiều tool. Mình thấy là câu hỏi trên chat nó cũng khá sôi động rồi, hay là bây giờ mình switch qua cho anh chị nào có thể hỏi trực tiếp được không? Đặng hả? Rồi thì hồi nãy đây là đây còn anh Long Ngô vẫn hỏi về những cái phần ví dụ Black Ash là một số dòng với số lượng tool nó chỉ là cái để giúp cho mình ấy thôi. Còn anh dùng như là nhiều cái distribution khác cũng hoàn toàn tốt. Bây giờ Black Ash hay Barrett hay là gì đó hoàn toàn bình thường. Mình đồng ý với anh là các anh chị có thể dùng bất kỳ gì. Như nãy mình nói mình không phụ thuộc vào cái đầu giờ mình có giới thiệu rồi, tức là mình không phụ thuộc vào cái nền tảng của Kali, nhưng mình mượn cái Kali Linux. Ý mình nói trong buổi ngày hôm nay đó là mình giới thiệu về cái ứng dụng của Linux thôi, và mượn cái nền tảng Kali để mà phục vụ cho một cái job nào đó, một công việc nào đó cho mọi người ha. Còn ở phần tiếp theo, ví dụ như anh Long Ngô hỏi về ví dụ Barrett cái giống Kali mà dòng khác rồi, ok, thì những cái phần đó nó khác nhau một chút, nhưng mà các anh chị hoàn toàn có thể nhúng vô, có thể cài thêm. Như nãy mình nói là mình cài cái công cụ Amitech đi, một số công cụ sau này ví dụ điều tra, thì ví dụ hồi nãy anh Đức Nguyễn có hỏi về CSI là một công cụ điều tra, ví dụ vậy. Thì những bộ tool nó cũng có liên quan về điều tra. Ví dụ trong tài liệu nó thấy là có forensic, hoặc là ECNA nó thiên hướng về pen test, đúng rồi, chính xác. Thì các khóa học này bây giờ ví dụ ECNA giờ nó thiên hướng là nó đẩy về cho các anh chị có thể học là cái CBN. Thì những cái phần này các anh chị có thể hỏi thêm chị Hảo, có nghĩa là bên Smartpro sẽ tư vấn cho các anh chị, tức là đi theo hướng CBN luôn, đi hẳn qua thay vì học ECNA. Còn CSI là dĩ nhiên là hướng rất là tốt cho các anh chị rồi, nghĩa là cái hướng mà để cho các anh chị muốn trở thành một nhánh khác. Nhánh này gọi là nhánh điều tra. Nhánh điều tra thì nó đi một cái hướng là giống như các anh chị có thể thu thập cái dữ liệu rồi sau đó phân tích cái dữ liệu. Phân tích cái dữ liệu, ví dụ như là làm sao để biết cái dòng virus đó như thế nào và cách thức của nó hoạt động ra sao, các anh chị mổ xẻ ra và có thể coi được. Ví dụ như hồi nãy mình nói ví dụ ransomware nó đã đổ dữ liệu trên cái máy của nạn nhân rồi đó, có nghĩa là cái giai đoạn cái phase mà bot exploitation rồi đó, thì cái CSI nó mới nhảy vô cái khúc sau, nó mới ngồi nó tìm xem trong hệ thống của người dùng á là có cái traffic nào đi ra ngoài không, đẩy ra những cái lượng traffic nào, thì lúc đó CSI này có nghĩa là gọi là cái investigator rất là hay. Thì dĩ nhiên các anh chị mà đi anh Đức này có thể tham khảo thêm những cái khóa này, quá tốt, nghĩa là nó có hai nhánh song song nha. Nhưng mà dĩ nhiên anh nên đi cái nhánh là CH trước rồi sau đó mới đến cái nhánh CSI. Rồi anh có thể giới thiệu về phân tích malware không? Ok, thì phân tích malware là nghĩa là phân tích mã độc như nãy mình nói đó. Thì hoàn toàn có nhiều cách để mà các anh có thể phân tích mã độc. Send the slide, we will send the slide record after. Rồi, good. Rồi, thì cái phần mà phân tích mã độc có nghĩa là nó có nhiều cách. Ví dụ như trong cái forensic nó cũng là phân tích mã độc luôn. Hoặc là ví dụ như những cái cơ bản nhất,
ví dụ trong CH nó có thể anh sử dụng virus total đi, thì anh bỏ lên trên đó để mà một cái file mà để nó điều tra, thì nó có thể nó cho biết cái hành vi của nó, rồi nó ảnh hưởng đến những cái file gì, vân vân. Còn nếu mà anh muốn phân tích sâu hơn về cái mã độc, tức là anh dùng virus total, mà nếu mà anh cảm thấy nó chưa có phục vụ cho công việc của mình, thì bắt đầu anh mới dùng những công cụ để rã luôn cái con virus ra luôn. Còn ví dụ trong forensic thì nó sẽ giúp cho các anh thấy là cái luồng traffic của con virus đi đâu, cho nên nó tổng hợp rất là nhiều thứ thì nó mới ra cái phần phân tích cái malware này. Còn nếu mà anh chị mà biết code thì có thể rã luôn cái code của con malware đó để mình đọc, tại vì giờ đó rất là nhiều loại mã độc. Ví dụ như nó có thể mã độc nó chạy từ script như nãy mình nói đó, tức là viết từ Python hoặc là viết từ các ngôn ngữ khác nhau. Thì nếu mà chúng ta muốn phân tích mã độc thì nền tảng mình phải biết code đó, biết về một cái ngôn ngữ nào đó cơ bản, rồi sau đó chúng ta tìm hiểu cái dòng mã độc, rồi mình đọc những cái phần mà nó gọi là những cái hàm đó. Trong cái hàm mà nó sẽ có những cái chỗ mà để khai thác cái hệ thống của chúng ta. Rồi, ok, thì mình giới thiệu sơ qua về những cái nội dung đó, và dĩ nhiên là những câu hỏi của các anh ở đây là rất là hay. Có một số anh chị và một số bạn ở đây nắm được cái thông tin khá là tốt, thậm chí là còn có kiến thức nền tảng luôn rồi, cho nên là chúng ta đặt những câu hỏi như thế này rất là thú vị. Thì nếu được thì các anh có thể có thời gian nhiều hơn nữa thì các anh chị cứ gửi mail, hoặc là có thể hỏi trực tiếp mình, hoặc là thông qua kênh của SmartPro để các anh chị có đầy đủ góc nhìn, rồi mình sẽ tổng hợp, rồi mình sẽ trả lời chung các anh chị ha. Còn anh chị nào hỏi trực tiếp không, giống như chị Hảo vừa đề cập đó? Nếu mà không có anh chị nào hỏi trực tiếp thì mình rồi dạ, rồi mình muốn hỏi lịch khai giảng lớp chuyên đề dạ, rồi thì cái lịch này để bên SmartPro sẽ trả lời cho các anh chị cho nó tiện ha. Mình chỉ nói về chuyên môn thôi, mình đại diện để mình giải thích về những cái phần mà về nghiệp vụ cho các anh chị, về chuyên môn, để sau này các anh chị ra để chọn cái nghề. Ví dụ như ở đây anh rất là tinh túy, đó là hỏi cái chuyên đề pentest. Thực tế là bên ngoài là chuyên đề pentest nó rất là khó, và sau này là EasyOso nó phát triển nguyên một cái mảng luôn, đó là CBN. Còn nếu ở Hà Nội thì học được online đúng không? Đúng rồi, giống như nãy chị Hảo thì chị có đề cập SmartPro cũng có một cái đơn vị ngoài Hà Nội nữa. Rồi ở đây thì có thể học online, chính xác. Còn mọi thứ thì có thể là để SmartPro giải thích cho mình ha. Rồi anh Nghĩa lại hỏi tiếp. Nghĩa là cái chuyên môn này. Rồi khi mình gửi mã độc cho Peter nhưng họ không click thì mình có thể làm thế nào để tiếp cận Peter? Rồi ok, thì ở đây mình giới thiệu thêm, đó là hồi nãy đó là trong trường hợp đó là mình gửi mã độc mà hacker nó click vào, có nghĩa sự thật là vốn dĩ đó là nó gọi là social engineering, người dùng người ta click vào. Còn trường hợp hồi nãy ví dụ mình thấy một số anh chị là cũng nghĩ đến là social engineering, thì nó đôi lúc người dùng có cảnh giác rồi thì họ không click. Nhưng mà mình hồi nãy mình demo cho các anh chị thấy là hoàn toàn có thể điều khiển từ xa cái thiết bị luôn rồi, thì anh chị hoàn toàn có thể là dùng cái cơ chế nâng quyền hồi nãy mình nói đó. Thì khi mà anh chị nâng quyền vô rồi thì anh chị điều khiển cái thiết bị, điều khiển cả máy tính người dùng ở một session khác, và người dùng không hề biết. Ví dụ như session số 1 là anh chị chiếm cái quyền ở mức user thường, anh Nghĩa hồi nãy hỏi đó, chính xác. Và cái giai đoạn thứ hai đó là họ nâng quyền lên rồi, họ điều khiển ở mức cao hơn, họ bắt đầu bơm cái mã độc vô, được không? Ở bơm mã độc xong thì lúc đó nó có thể nó thực hiện cái quá trình đó là nó lây nhiễm mã độc vô, xong rồi cái Trojan lúc đó nó mới bắt đầu nó thực hiện, nó chiếm cái session, cái hệ thống cao nhất, và nó có thể lây lan sang những cái hệ thống khác. Cho nên đó là lý do tại sao ví dụ mình thấy cái một số cái doanh nghiệp của chúng ta nó bị dính những cái loại mã độc mà không phải từ lỗi người dùng.
đó, nó có thể khai thác những máy chủ là vậy đó ha. Rồi được không? Thì đó mình giới thiệu tổng quan. Thì ở bên cuối cái phiên bản session cuối cùng á, thì phần mà pentest hạ tầng, ví dụ mình nãy mình demo á, mình cuộn dưới cho các anh coi. Thì cái bước ở đây nè, thì người dùng của chúng ta là vốn dĩ là nó đã bị cái mất cái tài khoản rồi, thì khi đó nó mới bỏ vào cái mã độc. Các anh chị thấy nè, đây mình bước bỏ mã độc lên, nghĩa là một cái shell ở dạng Python, và khi bỏ lên thì khi chạy á, các anh chị thấy nè, khi chạy cái Python thì lúc đó nó nằm ở chế độ lắng nghe ở đây, thì người dùng người ta đâu có chạy cái file đó đâu, người ta không chạy nha, mà chúng ta điều khiển từ xa để chúng ta chạy cái con script này luôn. Cho nên nó ra cái mức độ này có nghĩa là cái open để nó tránh, nó né đi cái giao thức SH thôi. Giao thức SH là nó ví dụ người ta sẽ kiểm tra thấy, còn bây giờ trong trường hợp này nó chỉ mở bọt để nó truyền thôi, còn tự nhiên giờ thấy có một người nào đó họ điều khiển cái SH, hiểu không, thì người ta sẽ khóa, hoặc là người ta sẽ hỏi lại những người nào đang quản trị thiết bị, nó sẽ nghi ngờ thì giờ nó sẽ monitoring thông qua session. Thì khi đó thông qua session này nó có thể điều khiển, tại cái người mà viết cái con Python á, cái con shell này nó làm rất là nhiều cái action ở thời điểm đó, được không? Đấy, thì đó mình giải thích cho các anh chị thấy để thấy cái mối nguy hiểm của cái hệ thống là khi mà người dùng có thể không can thiệp, và đặc biệt nó thông qua lỗ hổng. Ví dụ hồi nãy mình nói là WannaCry rồi hay gì đó, thì nó đâu có cái dạng lỗ hổng thì mình thấy rồi đó, ví dụ Zero Day Attack hay là những cái lỗ hổng nguy hiểm đây ở trong cái này kịch bản đó. Vì với kịch bản nãy mình dùng là hai cái lỗ hổng là MS17 này đó, còn dĩ nhiên sau này khi mà các anh chị đi học nữa còn nhiều loại lỗ hổng nữa, và khi mình khai thác thì mình thảy vô cái con này nó chất ngắt là nó bộc lộ ra cái session này rồi đó. Còn mà khi là đã có session rồi thì mình hoàn toàn có thể điều khiển, người dùng đâu có nhấp vào cái mã độc đó đâu, còn mã độc của mình bơm vô trong hệ thống này luôn rồi, mình điều khiển con này rồi ha. Thì đó là mình giải thích cho các anh chị thấy là cái quá trình pentest nguy hiểm như vậy đó. Cho nên thường các hacker mà thực sự họ đi xuyên thủng vào hệ thống nhiều hơn là họ dụ người ta. Ví dụ như Tesla thì nó mới bị cái lỗ hổng. Tesla là nó vá lỗ hổng rất là tốt, nhưng mà vừa rồi vào tháng 10 nó bị tấn công một cái lỗ hổng WannaCry luôn, bên ransomware luôn, là vì lý do là lây nhiễm từ phía người dùng lên và nó dụ người dùng. Thì dĩ nhiên người dùng là một trong những điểm yếu nhất trong hệ thống của doanh nghiệp, cho nên người ta mới tấn công vào, chứ chúng ta đừng có nghĩ là ta cố gắng ta xuyên thủng vào hệ thống nha. Ở đây là mình giới thiệu pentest có nghĩa là nó mới là xuyên thủng hệ thống để mà tìm ra lỗ hổng. Còn các anh chị sau này ra mà đi làm á, mình biết thường là họ tấn công cái domain yếu nhất là người dùng, domain thứ hai đó là workstation, nó nghĩa là những cái thiết bị máy tính của người dùng, nó được gọi là endpoint đó ha. Thì đó chính là những cái mà các anh chị cần quan tâm. Chứ còn những cái mà xuyên thủng hệ thống này là những cái mà đòi hỏi cái đội offensive trong doanh nghiệp buộc phải làm, phải cập nhật, phải tìm ra lỗ hổng. Chứ còn để mà bên ngoài mà họ tấn công xuyên thủng vô thì rất nguy hiểm rồi, cái đó không có gì để bàn. Rồi được không? Để mình trả lời tổng thể cho các anh chị thấy, còn có thời gian thì dành cho anh Đức. Rồi một số CV khác nhau, có thể mua key giải mã trên chợ đen để thâm nhập hệ thống. Ok, thì dĩ nhiên rồi, CV bên ngoài thì để mà xâm nhập hệ thống thì chuyện bình thường, thì như nãy mình giải thích rồi đó. Các anh chị đừng có quan tâm nhiều về cái này. Thực tế là những cái CV, những lỗ hổng bây giờ nó trên trang DB Exploit nó đầy mà, nó cung cấp rất là nhiều và nhiều cách để mà xuyên thủng hệ thống. Thì bây giờ mình phải suy nghĩ bài toán ngược lại, nghĩa là mục tiêu của mình xây dựng cái này không phải là để mà mình tấn công hệ thống nữa, mà để mình kiểm thử hệ thống của doanh nghiệp, và để cho doanh nghiệp họ thấy cái bức tranh họ cần phải bảo mật. Ví dụ anh dùng CV đến đi xuyên thủng vào hệ thống thì hệ thống nó cần phải có một cái cơ chế quản lý bảo mật cho cái thiết bị đó tốt nhất, người ta gọi là quản lý endpoint, bảo mật endpoint. Cho nên đó là lý do tại sao mà hồi nãy SmartRow có giới thiệu cái giải pháp gọi là quản lý thiết bị endpoint, rồi cập nhật những cái lỗ hổng để tránh những cái tấn công CV này. Rồi được không các anh chị? Tức là trong buổi hôm nay mình giới thiệu cho các anh chị cái thấy góc nhìn thôi, còn dĩ nhiên cái giải pháp mà để cho các anh chị làm sao để khắc phục cái đó, chứ còn bây giờ mình dùng những kỹ thuật mà để đi xuyên thủng hệ thống thì dĩ nhiên nó sẽ phụ thuộc vào kỹ năng như nãy mình có đề cập đầu giờ. Thì mỗi người có một cái kỹ năng khác nhau để mà thực hiện những cái này, cho nên phải có một đội ngũ. Các đội thì nó sẽ chuyên sâu về pentest về thiết bị, các đội chuyên pentest web, chuyên pentest về ứng dụng vân vân ha.
Rồi, ok, tổng thể là như vậy. Rồi các anh chị có còn câu hỏi gì nữa không ạ? Rồi vậy chắc là đầy đủ hết các session rồi, giới thiệu hết rồi. Chắc là hôm nay sau những câu hỏi mà nếu chúng ta không còn gì thì chúng ta có thể tạm dừng cái phần giới thiệu chương trình của mình, cũng như là cho cái chương trình LBI, nghĩa là giới thiệu về cái Linux, một cái phần session cho Linux nó khá là thú vị và ứng dụng cho một cái lĩnh vực khá là rộng đến thời điểm hiện tại này, đó là giải pháp bảo mật và pentest hệ thống mạng cho doanh nghiệp sử dụng cái nền tảng của Linux, và cụ thể đó là Kali Linux. Và dĩ nhiên các chị hoàn toàn có thể dùng những dòng như Black Hat hay là Barrett như các anh giới thiệu. Rồi, ok. Goodbye everyone. Nhưng mà có câu hỏi. Hả? Dạ, chắc là để bên Hảo sẽ có cái phần gọi là closing ha, tổng kết. Thì cảm ơn tất cả các anh chị đã dành thời gian cho cái buổi webinar ngày hôm nay. Hảo nghĩ là mọi người cũng đã có gặt hái được một số những cái kiến thức nó cũng rất là thú vị. Thì ở đây như cái phần lúc đầu Hảo có trao đổi thì mình sẽ có những cái phần quà dành cho những cái câu hỏi hay á. Thì không biết là anh Đẳng chắc anh có chọn ra một số những câu hỏi nào để trao quà các bạn không? Ủa, trao quà luôn hả? Chứ tưởng là cái bầu chọn. Bầu chọn. Dạ, ở đây thì nãy giờ em thấy chỗ có anh Nguyễn nha, với anh Long Nguyễn với anh Đức Nguyễn là hỏi cũng khá là nhiều. Thì bên SmartPro cũng sẽ trao cái phần gọi là voucher exam giảm 15% cái lệ phí thi Linux cho các anh. Ngoài ra thì cũng sẽ có những cái phần voucher cashback giảm học phí, tại vì thấy mọi người cũng quan tâm đến những cái chương trình đào tạo. Thì những cái voucher cashback này thì họ nghĩ là cũng sẽ giúp mọi người tiết kiệm được một phần chi phí khi mình đăng ký khóa học tại SmartPro ha. Và còn có của cả anh Nhân nữa, thì bên Hạnh cũng sẽ gửi tặng những cái gift voucher liên quan tới lệ phí thi cũng như là khóa học. Thì cái cách thức thì chắc mọi người sẽ gửi cái email về cái địa chỉ là sales smartpro@smartpro.vn, thì bên Hảo sẽ ghi nhận thông tin và phản hồi lại cho các anh nè. Yeah. Okay, yeah, it's finished the webinar now. Yeah, thank you everyone and goodbye.